Chào mấy anh chị, dạo này thì thời tiết cũng hay thay đổi rồi, cũng gió cũng hơi lạnh, cho nên là mấy anh chị nào mà ở bên Hàn á, thì cố gắng mặc đồ cho ấm ấm để giữ gìn sức khỏe nha, để vượt qua cái mùa đông này. Và sau đây thì em cũng xin gửi tặng cho mấy anh chị mà đi xa xứ giống như em vậy nè. Một bài hát, bài vọng cổ tình mẹ, câu 1, câu 2, câu 3. Mẹ em hát không có đàn, hát không có đàn. Mấy anh chị nghe hay hay là không thì cũng bỏ qua giùm em nha. Đừng có ném đá ném gạch gì để em về em xây nhà tường à. Nghe nha, mấy vọng cổ á. Đò vượt qua từng cây số, lăn nhanh sao lòng còn thấy chậm, vì sớm mong gặp lại đấng sanh thành, được nhìn dáng mẹ thân yêu trong giấc ngủ yên lành. Trên chiếc vòng đông đưa kẹo kẹt, mẹ thường nằm ru dẫn cho con. Gió mùa thu mẹ ru con ngủ, nắm canh dài thức đủ vừa năm, giăng mùng ung mũi cho tầm lụng đụng suốt đêm ngày nằm chưa đông chiều. Mẹ lo trồng đậu tưới tiêu, ba đi soi ếch nhai bầu vàng hiu. Mẹ ngồi da lưới đang lờ, ba lo sửa lại bờ rào dẻo xíu. Đông gió đồng dòng tác biển đông cũng cạn, câu hát ngôi sao thắm đượm ân tình. Còn cha còn mẹ thì hơn, mất cha mất mẹ như đàn đứng dây. Mẹ tôi tóc bạc vai gầy, thiếu cơm manh áo nhưng đầy tình thương. Xong rồi, mấy anh chị cũng gán giữ gìn sức khỏe nghe. Em ở Seoul giờ em lạnh dữ lắm rồi đó. Đi làm cũng nhớ mặc áo ấm nghe, tối về cũng nhớ mặc áo ấm để ngủ luôn. Chúc anh chị có một ngày mới thật là vui vẻ nha.